Chào cả nhà. Xôi là một món ăn quen thuộc của người Việt mình. Và nấu xôi có hàng trăm cách khác nhau, nhiều công thức khác nhau. Hôm nay mình sẽ đóng góp thêm một cái cách tiếp cận mới về xôi. Dĩ nhiên cũng dựa trên những cái nguyên liệu thân thuộc hàng ngày của chúng ta, sẵn có trong nhà. Nhưng mà món xôi của chúng ta sáng tạo thêm một chút xíu thì cái cách ăn xôi của chúng ta cảm thấy nó ngon và sang nữa. Bây giờ mời mọi người cùng vào bếp với mình nha. Mình sẽ dùng 2 lon sữa bò nếp ngỗng tương ứng với lại 530g, nửa chén đậu xanh bóc vỏ và một trái bắp Mỹ hay còn gọi ngô ngọt đó, mình lột vỏ. Rồi mình sẽ đi lấy sạch cái phần rau của nó. Mình sẽ dùng 2 cọng thun để vào tay như thế này, cà nó như thế này thì cái phần rau nó sẽ rơi ra hết. Rồi mình rửa sạch, xong rồi sau đó mình sẽ cắt ra như thế này. Cái phần xác cùi đó thì mình chừa lại, bởi vì nó làm cho cái xôi của mình nó xơ đó. Dùng cái cùi này nè, mình cắt nhỏ ra, rồi mình để qua một bên để chút nữa mình dùng sau. Cái phần cùi này nó sẽ làm cho món xôi của mình ngọt. Rồi cái phần bắp này mình sẽ xới nó lên cho nó rời ra. Chỉ vậy thôi. Cách nấu bằng nồi cơm điện mà nên cũng rất nhanh. Bây giờ mình đi vo nếp nhé. Nếp này thì mình vo cho nó sạch. Rồi nồi cơm điện mình mang ra. Đậu xanh mình cũng vo sạch nè, không cần ngâm gì cả. Rồi mình cho xuống ở dưới đáy nồi. Sau đó mình cho phần bắp vào. Bắp và đậu xanh nằm ở dưới đáy nồi để cái món xôi của mình nó không có bị cháy. Mình dàn nó ra cho nó bằng. Rồi sau đó mình cho cái phần nếp lên. Đây là nếp ngỗng mà nếp cũ nữa nha, cho nên nó hơi nở. Cho nên mình nấu ở đây mình sẽ đổ khoảng 700ml nước. Nếu mọi người nếp mới hoặc là nếp bắc thì giảm lượng nước một chút. Mình dùng 2 muỗng đường cát hoặc đường phèn, nửa muỗng muối và 1 muỗng dầu ăn. Chừng đây gia vị là nó đủ ngọt và đủ đậm đà cho một cái vị ăn thanh rồi. Rồi mình sẽ cho 700ml nước vào nè. Cái này là mình chỉ nấu bật một lần thôi và nấu 1,5 tiếng đến 2 tiếng. Còn nếu như mà nếp của mọi người nó mới hoặc là nếp bắc thì mình cẩn thận hơn, mình sẽ cho khoảng 550ml nước. Sau đó nếu nó khô thì mình sẽ dùng nước sôi đó, mình đổ vào rồi mình xới rồi mình hông thêm một lần nữa. Phần cùi bắp mình cho lên mặt nha. Như thế thôi. Mình cho vào nồi cơm điện, đậy nắp, bật, xong rồi 1,5 tiếng đến 2 tiếng sau là xôi sẽ chín dẻo luôn nè. Mình mở nắp nè, phần đậu xanh nó cũng trôi lên trên một ít nè. Mình sẽ lấy cái phần cùi bắp này ra. Phần cùi bắp này vẫn còn ăn được luôn đó mọi người, nó rất là ngọt luôn. Nấu theo cách này mình vẫn dùng được cái nước cốt của cùi bắp, mà mình cũng không tốn thời gian để mà đi ninh cái nước cốt này. Một công đôi việc và nhanh gọn lẹ. Mình xới lên nha. Mọi người thấy nó dẻo không? Nếu mà mọi người thích ăn khô hơn một chút xíu á, thì mọi người giảm lượng nước lại. Vì nhà mình thích ăn như thế này nè. Xem dưới đáy nồi xem thử nó có bị cháy không nha. Đó, mọi người thấy chưa? Nó không có hạt cháy nào hết á. Rồi bây giờ mình sẽ đổ nó ra cái chén nhỏ. Xong rồi mình cho một ít dừa nạo sấy khô với mè lên. Rồi mình vo, mình bóp nó vo thành cái bánh như thế này nè. Thì cái món xôi của mình nó giống như là xôi vò vậy đó. Nó vừa dẻo, vừa bùi của đậu xanh, vừa ngọt của bắp, giòn giòn của mè,
và thơm béo của cái dừa nạo nữa. Ăn nó rất là thú vị luôn mọi người. Rồi, một bánh nè, ăn xôi mà giống như ăn bánh vậy đó. Cái này con mình nó rất là thích ăn kiểu này luôn. Nói chung các thành viên trong nhà đều thích ăn kiểu này. Mình vo nó khi còn nóng đó, thì lúc mình ăn á, cái bánh xôi của mình nó ấm ấm. Mình cho lên mặt nó một ít cái dừa nạo sấy nha. Mọi người có dừa nạo tươi thì càng tốt. Nhìn nó cũng khá là đẹp mắt đúng không? Mình cho thêm mè lên nữa. Mình có thể dùng đậu phộng giã nhuyễn hoặc là mè mình xay nhuyễn ra. Còn hôm nay mình để như thế này cho nó đẹp nè. Mọi người có mè gì thì dùng mè đó nha. Và mình quay nó sát vào để mọi người nhìn kỹ nha, để coi cái độ ngon của cái bánh xôi của mình nó thế nào nè. Đó, nhìn kỹ vào nè. Nhìn cứ tưởng như viên chè hay là cái bánh gì đó. Và mình ăn nó bằng cái đĩa, cảm giác nó rất là sang trọng luôn. Con mình nó rất là thích luôn. Và mình cũng sẽ trình bày cái món xôi ra đĩa theo kiểu truyền thống nha, để mọi người thấy so sánh giữa cái cách tiếp cận mới và cũ, hai cái cách ăn xôi nó như thế nào. Mình cũng in lại nữa, mình đè cái đĩa xuống, mình in kỹ. Rồi mình sẽ in nó thành cái đĩa xôi truyền thống như thế này. Những cái hạt bắp xen kẽ như hạt đậu xanh. Rồi mình cũng rải cái phần dừa nạo sấy lên trên mặt. Đó thì cũng cho mè lên. Vậy thôi. Dĩ nhiên cái món xôi của mình nó cũng vẫn rất là thơm ngon và đậm đà. Tuy nhiên khi mình ăn theo một cái cách mới lạ thì mình cảm thấy nó rất là ngon và thú vị, phải không mọi người? Mọi người có thể thử theo cách của mình. Chúc bạn làm món xôi này thành công, cũng như là nếu thấy video của mình hữu ích nhớ like, share và đăng ký kênh ủng hộ mình để làm nhiều công thức mới hay hơn nữa nha. Cảm ơn mọi người đã xem video. Tạm biệt và hẹn gặp lại.